Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Cuốn sổ nợ của người mẹ kế. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Người ta thường nói, mấy đời bánh đúc có xương, mấy đời mẹ kế mà thương con chồng. Nhưng trong câu chuyện này, mọi người sẽ thấy một người mẹ kế có cách giáo dục cương quyết và thông minh. Mẹ tôi bỏ nhà đi khi tôi còn bé. Tôi sống với cha đến 5 tuổi thì cha có mẹ kế. Cha con tôi sống ở nhà mẹ kế, mọi chi tiêu đều nhờ vào tiền của bà. Mẹ kế có một người con trai lớn hơn tôi 3 tuổi. Anh ấy không ức hiếp tôi nhưng rất ít nói. Thỉnh thoảng lại dùng ánh mắt lạnh lùng nhìn tôi. Bà có một cửa hàng bán trái cây. Bà đối xử với cha con tôi cũng rất tốt. Kể từ ngày mẹ đẻ bỏ tôi đi, tôi sống khép kín, ít nói, không thân thiện với mẹ kế. Bà đóng học phí cho tôi, giặt quần áo cho tôi. So với những đứa trẻ khác, tôi không quá hạnh phúc nhưng cũng không đến nỗi khổ sở. Cuộc sống như thế trôi qua cho đến năm tôi lên 10 tuổi. Công trường nơi cha tôi làm việc bị sập do quá cũ. Công nhân làm việc ở đó bị vùi trong đống cát. Trong đó có cha tôi. Lúc tôi chạy đến bệnh viện, tôi thấy người ta đã phủ tấm vải trắng lên người cha. Mẹ kế đang khóc lóc vật vã bên cạnh. Tôi đứng chết lặng trước phòng bệnh. Cậu con trai của mẹ kế đẩy tôi vào. Nhanh mà lại nhìn cha lần cuối đi. Nói rồi tôi chạy ào đến, khóc thét một tiếng rồi ngất liệm trên người cha. Ngày tiễn đưa cha, tôi như người mất hồn bên di ảnh của người. Những người xung quanh lại xì xào. Đứa bé thật tội nghiệp, kiểu gì chẳng bị mẹ kế đuổi ra khỏi nhà. Tối đó tôi mơ thấy mình quần áo rách rưới ăn xin ở ngoài đường. Tôi bừng tỉnh và cảm thấy sợ hãi vô cùng. Sáng sớm, mẹ kế vẫn như thường ngày, thức dậy nấu cơm, gọi tôi dậy ăn sáng, rồi đi học như chưa có chuyện gì xảy ra. Đầu tôi đau như búa bổ, tôi thấp giọng van nài. Hôm nay con có thể nghỉ một hôm không ạ? Con nhớ cha. Bà lạnh lùng đáp. Không được, không đi học thì cha cô có sống lại được không? Nếu có sống, ông ấy cũng không đồng ý chuyện này đâu. Tôi vác ba lô đi học trong nước mắt. Trước khi ra khỏi nhà, mẹ kế đứng đằng sau la lớn. Đặng Phương Anh, cô nhớ cho tôi nè. Bắt đầu từ hôm nay, tôi không muốn nhìn thấy cô khóc, nghe rõ chưa? Thế là từ bắt đầu hôm đó, mẹ kế dường như không bao giờ cười với tôi. Thái độ của bà khác hẳn so với trước khi cha tôi còn sống. Tôi bắt đầu nghĩ đến những lời người dân làng nói và thấy nó đúng thật. Tôi tự nhủ mình nhất định phải lớn nhanh và rời khỏi ngôi nhà này. Năm học lớp 7, lần đầu tiên có kinh, tôi sợ hãi. Mẹ kế biết chuyện liền vứt cho miếng băng vệ sinh. Tôi loay hoay không biết làm thế nào. Bà cũng không giúp mà nghiêng mắt nhìn tôi. Đặng Phương Anh, chuyện gì cũng phải dựa dẫm vào người khác mới làm được à? Tôi uất ức nhưng không biết nói với ai. Tôi nhủ mình phải học cách tự lập, không được nhờ cậy vào ai nữa. Tôi bắt đầu học cách giặt giũ, nấu nướng, dọn dẹp nhà cửa, khâu áo. Cũng từ đó mẹ kế không giặt đồ cho tôi nữa. Mặc dù mẹ kế không phải là người học giỏi, con trai bà cũng không có thành tích học tập tốt. Tốt nghiệp xong chuyển sang học trung cấp, nhưng bà lại yêu cầu tôi phải đứng hạng nhất lớp, nếu không thì sẽ bị phạt. Mặc dù năng lực học tập của tôi không đến nỗi, nhưng để giành được vị trí nhất lớp là điều quá khó khăn. Tôi hận người mẹ kế độc ác, đối xử hà khắc với tôi. Chắc bà ta đang tìm trăm phương nghìn kế để đuổi tôi ra khỏi nhà. Nhưng tôi không thể ra đi lúc này được, bởi tôi không muốn làm một kẻ ăn mày.
Và rồi tôi lao đầu vào học ngày học đêm, có nhiều lúc buồn ngủ quá, tôi gục xuống bàn, một lát sau tỉnh dậy, đi rửa mặt và học tiếp. Thực ra tôi rất chán ghét việc học, nhưng tôi không có sự lựa chọn nào khác. Và kết quả thi cuối năm, tôi vượt lên bao nhiêu bạn trong lớp và giành được vị trí thứ 3. Giáo viên, chủ nhiệm cùng với các bạn trong lớp đều ngạc nhiên, bởi không ai ngờ tôi lại giành được vị trí như vậy. Ấy thế nhưng tôi không có chút niềm vui của kẻ chiến thắng, bởi trong tôi lúc này là nỗi lo phải đối mặt với mẹ kế. Tan học, tôi sợ hãi về nhà, vừa bước về đến cửa, mẹ đã chỉ thẳng vào góc tường và mắng: "Đúng là đồ phế vật, mau quỳ xuống cho tôi." Thì ra trước lúc tôi về, mẹ tôi đã đến hỏi bạn bè. Tôi quỳ vào góc tường, không khóc một tiếng. Hai từ phế vật luôn ám ảnh trong đầu tôi. Nó thôi thúc tôi quyết tâm phải đậu đại học, để xem bà ta có dám mắng nhiếc tôi nữa thế không. Chuyện mua bán của mẹ kế tôi không được thuận lợi như trước. Ngày nào về tôi cũng nhìn thấy bà ngồi đếm những tờ tiền, mà tiền thì ngày càng ít đi. Tôi cầu mong ông trời đừng để cho mẹ kế tôi không kiếm ra tiền, vì như thế tôi sẽ không được đi học nữa. Lần đó có cô bạn gần nhà sang tìm tôi. Mẹ kế ra mở cửa, cô bé kia vội nói: "Bạn Phương Anh có ở nhà không ạ? Bạn ấy mượn sách tham khảo của cháu, sắp thi tốt nghiệp rồi, cháu đang cần gấp lắm ạ." Sách tham khảo không hề rẻ chút nào. Một bộ 2 quyển dày cộm, giá của một quyển phải mất hơn 50.000. Vì thế nhiều lần tôi muốn xin tiền, nhưng tôi không dám mở miệng. Hôm sau, bà bỗng đưa cho tôi tờ 100.000, vứt vào người tôi như kiểu bố thí: "Cầm lấy tiền mà đi mua sách. Tôi không cho cô đâu, tôi ghi hẳn vào sổ nợ đấy." Tôi thi đậu vào trường cấp 3, những tưởng rằng mẹ kế sẽ bớt đay nghiến, nhưng bà cầm tờ giấy báo trúng tuyển, cặm cụi tính tiền nợ học phí, lâu lâu lại lẩm bẩm trong miệng: "Đúng là con quỷ nợ đòi. Nếu không vì sau này cô sẽ trả nợ cho tôi, thì còn lâu tôi mới nuôi cô ăn học." Tôi xin với mẹ kế cho tôi vào ở ký túc xá cho đỡ tiền. Bà dí vào trán tôi với giọng đay nghiến: "Thế cô tưởng đâu ở trong trường không tốn tiền à?" 3 năm sau, khi cầm tờ giấy trúng tuyển đỏ rực trong tay, tôi khóc. Kể từ khi cha mất, đây là lần đầu tiên tôi khóc. Tôi khóc trong sự sung sướng. Ngày lên trường đăng ký nhập học, mẹ kế gói bánh cho tôi ăn. Bà không nói gì, cũng không tiễn tôi. Còn tôi thì vui mừng vì đã thoát được cái ngôi nhà này. Giờ tôi không cần tiền mẹ kế nữa gửi nữa rồi, bởi tôi đã có thể tự kiếm tiền thêm từ việc dạy kèm. Nghỉ hè tôi không về nhà, và dần dần hình ảnh mẹ kế bị phai nhòa trong đầu tôi. Năm thứ 3, trước giao thừa, tôi nhận được điện thoại của cậu con trai bà. Anh ta chỉ nói muốn cô về nhà một chuyến rồi cúp máy. Tôi không muốn quay lại ngôi nhà đó, nơi đó có gì để tôi luyến tiếc đâu, nhưng rồi tôi cũng về xem sao. Về đến nhà, tôi chỉ nhìn thấy người con trai ngồi ở ghế. Tôi cũng không muốn hỏi, bởi vốn dĩ tôi không quan tâm. Nhìn thấy tôi bước vào, anh trai đứng dậy và đưa cho tôi một quyển sổ cũ. Đó là sổ nợ của mẹ kế. Tôi cười nhạt, cầm quyển sổ trên tay. Tôi nhìn anh ta với vẻ mặt khinh bỉ. "Sao, bây giờ muốn đòi nợ tôi à?" Bỗng từ trong sổ rơi ra một quyển sổ tiết kiệm. Đó là số tiền san sạc trái cây mà mẹ kế đã để lại cho tôi. Còn ngôi nhà thì mẹ để lại cho anh trai, và mẹ đã qua đời. Đó không phải là quyển sổ nợ, mà là quyển nhật ký của mẹ kế. Tay run run lật từng trang nhật ký, ngồi thụp xuống và nước mắt vỡ òa. Mẹ kế viết: "Ông à, ông yên tâm, tôi không đi bước nữa đâu. Tôi nhất định sẽ nuôi Phương Anh ăn học nên người. Nó sẽ làm ông nở mày nở mặt. Ông đừng trách tôi tàn nhẫn với con bé."
Phương Anh không giống với những đứa trẻ khác. Nó không có cha mẹ bên cạnh, vì thế nó phải học cách kiên cường tự lập, nhịn nhục chịu khổ. Nó thi không giành được hạng nhất, tôi phạt nó quỳ là quỳ với ông, bởi người nó có lỗi nhiều nhất là với ông. Tôi xuất thân từ nông dân, không được học hành nhiều. Tôi không biết liệu mình dạy con như vậy có đúng không. Nhưng giờ con bé đậu đại học rồi, đã đến lúc nó tự lo cho bản thân mình được rồi. Tôi mừng cho nó. Đã đến lúc tôi đi gặp ông. Tôi mệt lắm rồi, tôi muốn được nghỉ ngơi. Phương Anh à, hãy cho mẹ được xưng hô mẹ với con. Mấy năm nay con không về thăm mẹ, mẹ rất buồn. Chắc là con rất ghét mẹ đúng không? Mẹ biết điều đó. Hãy cố gắng học tập thật tốt, tự chăm lo bản thân mình nhé. Tuy không phải là con ruột, nhưng mẹ muốn nói rằng mẹ yêu con. Cô Khanh không biết mọi người nghe như thế nào, nhưng khi cô Khanh đọc câu chuyện này, cô Khanh đã khóc. Và khi khóc thì chắc chắn đọc sẽ không được hay. Mong mọi người thông cảm. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.